Mến chào các anh chị, bạn có phải là những yêu về thiên nhiên và những cây cỏ hoa lá hay không? Thì những đóa hoa luôn gợi cho chúng ta là một cái sự năng lượng rất là tích cực cuộc sống của anh ta. Và những đóa hoa nếu như chúng ta sống tích cực yêu thương thì là những con người là như những bông hoa luôn làm đẹp cho đời, mỗi chúng ta sẽ tạo nên một vườn hoa đẹp. Và sáng nay tôi nghe một cái câu chuyện về điều ước thứ 7 về diễn viên anh Tuấn. Tôi thật sự rất là xúc động bởi một cái sự kính trọng và sự nể phục của mình đối với một người cha dành tình yêu thương cho một đứa con của mình. Nếu như ai đó chẳng may ở trong cuộc đời mình bị những cái bất hạnh, và có thể là có người sẽ giấu đi cái câu chuyện đó, hoặc là mình cảm thấy đứa con đó nó không được lành lặn như con của bao nhiêu người khác, thì ai cũng sẽ giấu đi cái câu chuyện và sẽ không có muốn cho mọi người biết. Nhưng với diễn viên anh Tuấn thì khác. Tôi thật sự cảm thấy là mình rất là mến phục và nể phục với con người ấy. Và bằng cái tình thương yêu của một người cha, anh đã đi đồng hành và với đứa con của mình, và anh đã đưa đứa con mình vào trong cái trường học viện âm nhạc và để cho con vui chơi thỏa thích. Thì đó là một cái điều mà cuộc sống anh ta có bao nhiêu câu chuyện như thế để chúng ta trải lòng ra, và chúng ta cảm thấy thêm mến yêu cuộc đời này hơn, bởi vì chúng ta đang có những cái chân tay hoặc là một cái khuôn mặt cũng dễ nhìn. Đó là một cái điều mà chúng ta biết ơn cuộc đời đã cho chúng ta vì điều đó. Việc còn lại trên hành trình đi, chúng ta lựa chọn đi như thế nào, đi theo cái hướng tích cực hay tiêu cực là do mỗi con người tự quyết định cái điều đó. Và gắn kết với cái liên tưởng đến cái câu chuyện của những cái bông hoa như vậy, và tôi cho là diễn viên anh Tuấn giống như một bông hoa đẹp để chúng ta ngắm nhìn và chúng ta học hỏi về anh, một con người, một người cha đầy nghị lực và đầy tình yêu thương. Anh là một cái tâm hồn đẹp, tâm hồn lớn để chúng ta học hỏi. Và Viettiles cũng có nhiều cái mẫu gạch bông liên quan đến những cái loài hoa, và mỗi loài hoa luôn làm đẹp cho đời. Và những cái bông hoa ấy có khi là hoa cúc họa mi, hoặc là hoa diên vĩ, hoặc là những cái bông hoa dại ở bên đường, hoặc là những chiếc lá về những chiếc lá làm đẹp cho đời. Và với những cái bông hoa như thế, đây là chúng tôi giới thiệu cho các anh chị coi là những cái tham khảo. Nhưng mà với 120 màu sắc thì các anh chị có thể thay đổi màu sắc trên những bông hoa ấy, để những bông hoa ấy nó sẽ đẹp khi mà các anh chị cảm nhận màu sắc yêu thích của mình trong cuộc sống. Bởi vì mỗi màu sắc nó luôn tô điểm cho cuộc đời của mỗi chúng ta. Và đó là Viettiles cũng rất là vui khi mà đồng hành với những cái công trình như vậy, thì luôn luôn tạo ra những dấu ấn và những cái màu sắc theo cái tông màu và theo nội thất bên trong mà chủ đầu tư hoặc là kiến trúc sư đã lựa chọn ngay từ đầu. Và chúng tôi Viettiles luôn luôn mong muốn rằng mình tạo ra những cái bông hoa đẹp hơn nữa, và chúng tôi cũng đang đồng hành và với kiến trúc sư trên khắp nơi trên thế giới, trên toàn cầu này, để tạo ra những mẫu gạch bông đẹp nhiều hơn nữa. Và có thể là đâu đó là những câu chuyện về những cái tình yêu thiên nhiên với những người bạn trên thế giới, và đâu đó là những cái thiết kế mới lạ mà chúng tôi mới đồng hành cùng kiến trúc sư. Thì chúng tôi sẽ chia sẻ những câu chuyện ấy ở trên cái video để các anh chị tham khảo. Việc còn lại các anh chị có thể là sáng tạo ra những mẫu bông hoa và gửi cho chúng tôi, và chúng tôi sẽ kiểm tra những cái đường nét có thể làm được ra chuyển hóa từ bông hoa đó sang gạch bông, chất liệu gạch bông hay không, thì chúng tôi sẽ trả lời cho các anh chị trong vòng từ 1 đến 3 ngày, để các anh chị có thể biết là những cái idea, những ý tưởng đó mình có thể tạo nên từ những gạch bông hay không. Và chúng tôi Viettiles cảm ơn các anh chị đã trong thời gian vừa qua đã yêu thích cái sản phẩm gạch bông và gạch bông gió không nung nhiệt của chúng tôi. Và chúng tôi luôn luôn muốn đồng hành với các anh chị, đó là tạo ra những công trình đẹp chất lượng, sống cùng năm tháng, sống cùng thời gian. Đó là những cái sứ mệnh của tập thể Viettiles. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe, và hãy nhớ rằng chúng ta hãy sống như những bông hoa đẹp, luôn tỏa hương ngát cho đời. Cảm ơn các anh chị. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị.